với mình mới để gồng đến hơn 100 pip, gồng 200 pip là chuyện hoàn toàn có thể được. Và cộng với cái việc mà mình nhồi lệnh và mình gồng được lời thì cái tổng mức lợi nhuận của mình cho con EG trong tuần vừa rồi thực sự nó rất là ấn tượng và mình rất hài lòng. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ review lại các cái lệnh mà mình đánh ở trong tuần trước và mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Thứ nhất là kinh nghiệm tại sao mình chọn được những cái kèo đẹp. Thứ hai là cách thức mà mình nhồi và mình gồng lệnh để mình đạt những cái mức lợi nhuận lên đến vài ngàn đô trong một ngày như các bạn đã thấy trên màn hình. Và vài ngàn đô con số mình nghĩ là tương đối là hấp dẫn trong cái tuần trước, và mình thấy tuần trước thị trường đi theo đúng ý của mình nên mình cảm thấy rất là dễ đánh. Và chúng ta sẽ cùng đi vào chi tiết để chúng ta biết là tại sao trong tuần trước mình có thể vào được những cái kèo đẹp như thế, và tại sao mình có thể gồng lời đến mức được cái lợi nhuận độ vài ngàn trong một ngày như thế. Thì chúng ta sẽ cùng đi vào chi tiết trong cái video ngày hôm nay. Như mọi người thấy ở trên màn hình thì đây là kết quả giao dịch của mình trong tuần trước, từ ngày 14 tháng 12 đến ngày 18 tháng 12. Và cái tổng số pip mà mình thống kê đây là những cái lệnh mà mình có gửi cho mọi người để mọi người tham khảo ở trong kênh private của mình. Thì trong tuần trước tổng mức lợi nhuận mình lên đến 290 pip. Nhưng đây chỉ là con số thống kê chưa được chi tiết lắm, bởi vì có tương đối là nhiều lệnh mình nhồi mà mình không tính vào bảng này. Có nhiều lệnh mình phân tích cho mọi người và những cái lệnh đó gần như cái tỷ lệ thắng nó lên đến 100%, nhưng mình không tính vào trong bảng này. Vậy thì chúng ta sẽ cùng nhau xem ở trong tuần trước chúng ta đạt được rất nhiều lệnh, và mình cảm thấy có những cái lệnh ấn tượng nhất ở trong tuần trước như các bạn đã thấy. Thứ nhất đấy là lệnh GU, và thứ hai nữa là lệnh EG. Mình được tương đối là nhiều từ hai cặp đó. EG ở đây chúng ta chỉ ghi có 40 pip với 56 pip, nhưng mình sẽ cho các bạn xem. GU là mình được lãi tương đối nhiều vào hôm thứ hai hoặc thứ ba gì đó. Và đây là cái lệnh GU của mình khi mà mình thực tế mình có báo cho mọi người là vào ngày 14 thì cái lệnh mình ăn được khá là nhiều, thì mình nhồi được khá nhiều cái điểm đen ở trên những cái mốc đỉnh ở trên đây. Và GU mình được dương 80 pip, và mình cứ liên tục báo cho mọi người dương 80 để dương 90 pip. Tổng riêng cái tổng trong này là được 455 đô, chỉ một vài cái lệnh nhỏ này 100 pip, đúng không ạ? Đây, lệnh GU đây, đúng không ạ? Tổng mức lãi ở đây tương đối là nhiều theo ngày, đúng không ạ? Còn nhiều cái lệnh ở trên đây nữa nhưng mình không có copy đầy đủ ra đây. Và đấy là GU. Vậy còn EG thì mình có làm tổng kết vào trong vào hôm thứ 6 gì đó. EG lúc đầu của mình là mình được lãi khoảng 1.300, được lãi khoảng 1.300. Sau đó mình gồng lên thêm thì lên được đến đây là 1.600, đến 1.600. Tiếp sau nữa là mình vẫn gồng lên đây được 1.900, là gần 2.000 rồi. 2.300, 2.500. Và lúc 17 giờ là được 2.500 đối với lệnh EG. Thì đây là những cái kết quả và những cái lợi nhuận của mình đạt được trong tuần trước, và nó khá là hài lòng với mình trong một vài ngày. Nếu các bạn có thể thấy là nếu mình tính tổng tất cả những cái lệnh nhồi của EG này vào thì tổng số lãi của mình trong tuần trước có khi phải lên đến hơn 1.000 pip, thậm chí là 2.000 pip. Bởi vì lãi khá là nhiều của EG và GU. Vậy thì chúng ta sẽ đi cùng vào với nhau, chúng ta xem chi tiết là tại sao trong tuần vừa rồi mình có thể vào đấy kèo GU và cái kèo EG như thế. Và chúng ta sẽ đi vào trên chart thực tế chúng ta xem chuyện gì đã xảy ra. Và đây chúng ta sẽ quay lại trở lại ngày 17 tháng 12, và đây là cái lệnh EG mình có gửi cho mọi người tham khảo, là mình mua EG giá 0.90, và cái lệnh này được gửi cho mọi người vào lúc khoảng 8 giờ tối. Và ngoài ra có những cái lệnh nhỏ như này nữa thì ăn được tương đối là nhiều. Vàng này được ăn này, dương 3 giá, dương 6 giá, dương 7 giá này, tương đối là nhiều. Đây là EG. Vậy chúng ta hãy cùng xem ở trên chart thực tế xem EG lúc đó xảy ra chuyện gì vào lúc 8 giờ ngày 17 tháng 12. Đây là cái chart mà mình sử dụng để phân tích con EG vào ngày 17 tháng 12. Như thường lệ mình hay đi xem từ khung lớn là khung 4 giờ cho đến khung 1 giờ để mình nhìn thấy được cái nhìn nó cụ thể và cái nhìn nó rõ nét hơn. Vậy thì cái điều mình luôn làm ngay sau khi mình sử dụng, mình phân tích một cái biểu đồ, đấy là mình luôn vẽ những vùng key level của những cái vùng đỉnh và những cái vùng đáy ở thời điểm hiện tại. Bằng cách kéo dài nó ra ở thời điểm hiện tại, mình sẽ biết được là nó sẽ có những cái vùng hỗ trợ và những cái vùng kháng cự nào ở thời điểm mà chúng ta đang theo dõi, đúng không ạ? Vậy thì như ở trên đây chúng ta sẽ luôn có hai vùng kháng cự của chúng ta ở đây.
Và chúng ta sẽ có những cái vùng hỗ trợ nho nhỏ của chúng ta ở dưới này nữa, đúng không ạ? Và sau khi chúng ta vẽ vào, chúng ta sẽ thấy cục diện nó sẽ dễ nhìn hơn hẳn, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ vào tiếp H1 để chúng ta xem chuyện gì đã xảy ra. Đây là đồ thị của chúng ta ở H1, chúng ta sẽ nhận thấy được một điều là ở thời điểm đó chúng ta sẽ thấy giá nó đang có một cái xu hướng tăng, hai cái xu hướng tăng nho nhỏ ở đây, nhưng mà gần như đã bị phá vỡ cái xu hướng tăng này rồi. Và đến cái thời điểm mà chúng ta sử dụng để chúng ta phân tích thì giá ở đây nó đang ở trong cái xu hướng giảm, với những cái đỉnh sau giảm dần, đúng không ạ? Nhưng không phải vì thế mà mình bỏ qua, nó sẽ có những cái điểm mà chúng ta cần phải lưu tâm và cần phải lưu ý ở trong những khung thời gian nhỏ. Mình sẽ vẽ bằng những cái bút màu khác cho nó dễ nhìn. Ở đây chúng ta sẽ có một cái điểm này, giá luôn chạm vào đây và bật lên tương đối là nhiều, đúng không ạ? Mình sẽ đổi màu vào phần này đi. Background mình sẽ đổi thành màu gì đó cho nó dễ nhìn hơn. Vậy chúng ta có một cái vùng key level ở đây, khi mà giá liên tục chạm vào đây, tụt xuống, chạm đây, tụt xuống, và chạm vào đây, tụt xuống, đúng không ạ? Nhưng bù lại ở dưới chúng ta sẽ thấy được là ở đây nó bản thân nó có một cái vùng key level ở đây. Đó. Và nếu chúng ta kéo sang lịch sử của nó ở quá khứ thì chúng ta sẽ thấy những cái vùng này nó tương đối là vững và tương đối nó là phù hợp. Vậy thì vào lúc 8 giờ chúng ta sẽ xem câu chuyện gì đã xảy ra. Chúng ta thấy là giá đã bắt đầu chạm vào cái vùng key level đây. Ở đây nó chạm vào 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ở đây nó mới pha breakout giả, nhưng ở đây xuất hiện một cái nến động lượng nó đóng ở trên cái vùng key level đó, và nó xuất hiện một cái nến rút dâu. Do cùng lúc đó mình cũng check cả với RSI, mình nhận thấy là RSI ở đây nó đang ở trạng thái nó đã quá mua rồi, trạng thái nó quá bán rồi, và nó có dấu hiệu nó có thể nó sẽ hồi phục trở lại. MACD đang có khả năng nó sẽ cắt lên. Và như thế đã đủ để mình ra cái lệnh này chưa? Vào lúc 8 giờ thì chưa, bởi vì mình luôn theo dõi những khung nhỏ hơn là khung M15 và thậm chí là khung 5 phút để mình có cái nhìn nó tích cực hơn. Thì ở đây là cái khung thời gian mà mình đang theo dõi và đang xem, là mình quyết định mình sẽ mua ở cái điểm này. Bởi vì nó là những cái nến tăng và một cái nến rút dâu ở trên này thì khả năng sẽ đi lên tiếp sẽ rất là cao. Và vậy thì mình đã báo cho mọi người chúng ta sẽ mua ở giá 9012. 9012 là mức giá mà mình đang đánh dấu ở đây, 9012, đúng không ạ? Và chúng ta có một cái lệnh mua của chúng ta vào lúc 8 giờ, và giá ngay lập tức nó đi xuống, nó khớp được vào cái điểm này và chúng ta sẽ mua, đúng không ạ? Tuy nhiên đây chỉ là một cái lệnh thăm dò. Tại vì sao mình có rất là nhiều lệnh? Bởi vì đây nó chỉ là một cái lệnh thăm dò. Và sau khi giá nó đi qua cái trend giảm này thì mình tiếp tục mình sẽ nhồi thêm. Đó, mình sẽ quan sát thêm một cái nến động lượng xanh mạnh rất là to, đúng không ạ? Và một cái nến đỏ nó rút dâu lên ở đây, khả năng đi lên là có, đúng không ạ? Chúng ta sẽ cho một cơ hội. Giá bắt đầu di chuyển, có một cái nến rút dâu ở đây. Giá vẫn đang vùng key level, chưa tụt khỏi vùng này. Và đến cái giai đoạn này mọi người để thấy là giá khi mà nó dồn vào cuối một cái tam giác thì nó bắt đầu có sự phản ứng với những cái vùng hỗ trợ và kháng cự ở đây. Và kết quả giá đã đi đúng theo cái dự định của mình khi mà nó đã vượt qua khỏi cái vùng trendline giảm này. RSI ở đây thì nó đang ở trong một cái phân kỳ giảm, thì bây giờ nó đang ở trong một cái phân kỳ tăng. Khi mà giá nó thấp xuống và RSI nó liên tục nó đi ngang và đi lên thì giá nó có một xu hướng tăng tương đối là mạnh ở đây. MACD cũng đang dần cắt lên, histogram đang chuyển từ âm sang dương. Vậy thì ở thời điểm này thì mình lại quyết định ở đây mình đã nhồi thêm một cái lệnh nữa ở đây. Ok, giá lại đi lên tiếp và mình vẫn giữ cái lệnh nhồi này của mình ở đây. Giá đi xuống thì nó vẫn chưa chạm về cái vùng này nên mình chưa làm gì cả. Giá lại đi lên trở lại, giá đang bắt đầu đi lên tiếp. Đến cái thời điểm này mình nhận thấy là giá bắt đầu phá qua cái vùng đỉnh và vùng đáy ở đây. Nếu mọi người đây, đây nó có cái đáy ở đây và có cái đỉnh nhỏ nhỏ ở đây. Vậy thì giá nó phá qua và bây giờ nó về nó retest ở đây và mình lại nhồi thêm một lệnh nữa ở quanh đây. Bởi vì mình luôn có một entry của mình tương đối là đẹp ở dưới này rồi nên mình cứ yên tâm mình nhồi lên thôi. Và đến đây giá nó chạm vào cái vùng take profit, cái vùng đỉnh số 1 của chúng ta, Và đối với cái lệnh này chúng ta mua thì chúng ta được khoảng 120 pip cho cái lệnh này rồi.
Nhưng chuyện chưa dừng ở đó và mình vẫn kiên nhẫn mình hold thêm, bởi vì cái entry của mình tít tận dưới này và tương đối là đẹp. Vậy nên không việc gì chúng ta phải take profit ở đây cả. Và sau khi giá nó phá qua vùng này một lần nữa, mình lại nhồi thêm cái nữa ở đây. Đó. Và chúng ta nhìn ra một cái bức tranh tổng thể, chúng ta sẽ thấy là giá đang bắt đầu tiến lên cái vùng đỉnh ở trên này. Và đến đây với mình đã là tương đối là đủ rồi, nên mình chốt profit của mình ở quanh những cái phần này. Đó, 198 rất là nhiều lệnh EG mình ăn được tương đối là nhiều ở trong tuần trước. Và sau khi chốt thì ok, giá ở đây nó bắt đầu đi giảm xuống, đúng không ạ? Bởi vì sao? Bởi vì ở đây nó là một cái mô hình hai đỉnh và cái khả năng nó giảm đấy tương đối là cao. Giá từ chối đây một lần rất là mạnh, đến lần thứ hai nó bị từ chối tiếp. Vậy thì mình đã take profit rồi. Và những cái lệnh đó khoảng 150 198 pip, tức là mình chốt dần ở trong những cái giai đoạn này là mình chốt dần rồi, mình cảm thấy khá là happy về cái lệnh EG này. Rồi sau đó giá tiếp tục đi xuống thì lúc này mình đã chốt rồi, nó không vấn đề gì cả. Nhưng ở đây các bạn để thấy là sau khi giá nó phá qua cái vùng hỗ trợ này, nó về nó retest và nó bắt đầu đi xuống. Đó. Và đây là giá thời điểm hiện tại, nó đang về retest lại cái vùng này và rất có khả năng giá chạm đây nó sẽ lại đi lên tiếp. Vậy thì đây là cách thức của mình đánh, và mình dựa hoàn toàn vào prediction và mình dựa hoàn toàn vào những cái gì mà nó hiển thị ở trên biểu đồ để chúng ta thấy là giá nó sẽ chạy như thế nào và chúng ta sẽ làm những gì, thì chúng ta cứ mua dần ở đây. Sau khi nó phá vỡ ra những cái mốc key level và những cái mốc hỗ trợ quan trọng, vậy thì không có lý do gì chúng ta sẽ không giữ cái lệnh của chúng ta cả. 9044 đúng không ạ? Giá liên tục hồi lên đây, lệnh của mình càng ngày càng rất nhiều. Đây mới chỉ là chốt lại một phần của mình tại 904. Chốt ở đoạn 9192 này, đây mình chốt tương đối là nhiều nữa ở trong những ngày hôm sau. Vậy thì cái sự khác nhau giữa những cái bạn trader mới và những cái bạn trader lâu năm đó là gì? Thứ nhất, mình biết những cái điểm nào mình nên nhồi và nó nhồi thuận theo xu hướng, nó sẽ giúp mình có mức lợi nhuận nó tương đối là tốt. Thứ hai là cái khả năng gồng lời mình cao hơn các bạn rất là nhiều. Ví dụ các bạn có thể gồng được khoảng 20 pip, 30 pip là các bạn thấy đơn giản. Nhưng đến khi để bảo các bạn gồng đến khoảng 70-80 pip các bạn thấy khá là đuối rồi. Nhưng với mình để gồng đến hơn 100 pip, gồng 200 pip là chuyện hoàn toàn có thể được. Và cộng với cái việc mà mình nhồi lệnh này và mình gồng được lời thì cái tổng mức lợi nhuận của mình cho con EG trong tuần vừa rồi thực sự nó rất là ấn tượng và mình rất hài lòng với cái con số đó. Và chúng ta sẽ vào chúng ta phân tích cái lệnh thứ hai của chúng ta, đấy là lệnh GU. Tại sao mình có thể sell được cái lệnh GU ở đúng đỉnh và mình có thể ăn được cái mức lãi tương đối là nhiều với con này? Thì đây là ngày 14 tháng 12 và mình có vào lúc 19h45 mình có gửi mọi người với lệnh sell limit ở mức giá 13455 ngày 14 tháng 12. 14 tháng 12 và đây là lúc 18 giờ, tức là 6 giờ tối, và mình gửi mọi người vào lúc khoảng 19h45 19 giờ đúng không ạ? Trước đầu mình định sell limit ở 13455 ở đây, nhưng ngay lập tức mình thấy là giá nó không đi lên được đến điểm này và bắt đầu quay đầu giảm điểm. Vậy thì mình có báo mọi người thêm là mình đã vào một lệnh ở 13410 nữa. Thì đây là cái thời điểm thứ hai để mình nhảy vào mình sell luôn để mình kịp cái chuyến tàu mà nó đi xuống. Vậy thì tại sao mình có thể vào được cái lệnh này thì mình sẽ cho mọi người thấy. Đầu tiên chúng ta vẫn luôn nhớ quy tắc của mình luôn theo dõi lệnh ở khung H4. Thì ở đây giá nó đang ở trong một cái xuống giảm. Những cái đỉnh này thấp dần, những cái đỉnh này thấp dần, đúng không ạ? Và ở đây H1 nó sẽ có một cái sự nhìn nhận rõ ràng hơn, đó là giá nó đang phản ứng với vùng trendline này. Và mình có sử dụng thêm RSI nữa để mình xem câu chuyện gì đang xảy ra ở đây. RSI cho chúng ta thấy là giá nó đang bắt đầu bước vào vùng quá mua và cái RSI nó bắt đầu nó cụp xuống. MACD với histogram đang giảm dần và MACD đang cũng bắt đầu cụp xuống. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ tất nhiên chúng ta sẽ có những cái vùng key level quan trọng mà chúng ta sẽ luôn phải vẽ ở đây, và chúng ta sẽ cần phải xem và chúng ta cần phải biết được đó là những vùng nào. Ở đây nó sẽ có những vùng này rất là quan trọng mà chúng ta luôn phải vẽ ở trước. Đây là một cái vùng đáy tạm thời ở đây. Và nếu mà giá nó quay đầu cụp xuống đây, vậy thì cái điểm đến tiếp theo của nó sẽ hiển nhiên ở đâu? Ở đây. Cái vùng này ở giữa, nhưng cái vùng này mình nghĩ nó không đủ quan trọng lắm nên mình không có vẽ vào đây. Đó.
bắt đầu quay đầu cụp xuống thì cái target tiếp theo sẽ là hai cái vùng này. Nhưng như mình đã nói, cái vùng này mình cảm thấy nó không quan trọng nên mình sẽ bỏ đi, và mình sẽ đặt target của mình ở đâu đó quanh đây. Bởi vì giá nó chạm vào đây bật lên này, chạm vào đây bật lên này, thì rất có thể một lần nữa sẽ chạm vào đây bật lên. Và chúng ta sẽ vào khung M15 cho xem, theo dõi xem thêm tại sao mình khá chắc chắn với cái điều này. Đây là những gì chúng ta có trong M15, bởi vì nó liên tục nó xuất hiện một cái phân kỳ giảm. Vậy nên ở trong H1 mình càng ngày mình càng tự tin hơn với cái dự đoán của mình là giá bắt đầu nó có thể nó sẽ quay đầu giảm điểm. MACD nó cũng bắt đầu có một cái phân kỳ giảm ở đây, đúng không ạ? Phân kỳ giảm ở đây tương đối là dễ nhìn, nếu các bạn đánh thành thạo, các bạn đánh quen khi nó có một phân kỳ giảm, nó sẽ cho chúng ta một cơ hội chúng ta sell khá là rõ ràng. Vậy thì ngay lập tức mình đã thấy một cơ hội sell đây với một cái nến nhấn chìm đỏ rất là dài, thì không có lý do gì để chúng ta không sell ở đây cả. Và giá liên tục chạy xuống, và như mình đã bảo mọi người là chúng ta đã ngay lập tức chúng ta được sell ở lúc 8 giờ, và ở lúc 21 giờ 57 chúng ta được 50 pip cho GU. 21 giờ 57 đúng không ạ? Một deal khá là dễ đánh với chúng ta, liên tục những cái lệnh giảm xuống tương đối là dễ đánh. Vậy thì đến đây giá đang sideways một đoạn, và chúng ta đang có mức lợi nhuận chúng ta ở đây là rơi vào khoảng 95 pip rồi, và mình cảm thấy khá là hài lòng. Vậy thì chúng ta đang ở GU dương 80 pip, và trong lúc mà mình đang có lệnh GU thì mình có thêm những lệnh khác ở ngày hôm đó. AU đang dương 23 pip, đến 22 giờ 45 thì GU đã được 22 giờ 45 thì GU đã được 90 pip, đúng không ạ? Rất dễ, GU đạt 100 pip vào cuối ngày. Và lúc 22 giờ 49 nó mức lãi GU ở đây như mọi người thấy. Vậy thì nếu mà chúng ta tiếp tục chúng ta giữ cái lệnh này thì sao? Chúng ta vẫn đủ khả năng chúng ta đạt được take profit ở đây không? Giá vẫn chưa chạm take profit mà đã bị hit stop loss hòa ở đây và giá đã đi lên. Vậy thì cái bài học ở đây mà mình muốn nói cho mọi người đó là gì? Đó là chúng ta nên hài lòng với những gì chúng ta có, và chúng ta đừng kỳ vọng chúng ta sẽ ăn được đúng như cái profit của chúng ta. Có thể chúng ta đôi lúc chúng ta sẽ chấp nhận chúng ta ăn non hơn một chút, nhưng miệng cuối cùng tổng của chúng ta vẫn có lãi là được. Và kể cả RR các bạn có, sau khi các bạn chốt lời, cái tỷ lệ RR các bạn nó trở về là 0.8 hoặc là 1 hoặc là 1.2 hoặc là 2 hoặc là 5 thì nó không quan trọng, bởi vì cái RR nó chỉ để các bạn tham khảo khi các bạn lúc đầu, trước khi các bạn vào lệnh. Nhưng sau khi các bạn vào lệnh, các bạn cảm thấy các bạn cần phải linh hoạt hơn, bởi vì nếu mà chúng ta cứ đi theo đúng cái profit, đi theo đúng những cái RR của chúng ta mà trong cái trường hợp thị trường nó không còn như ý muốn nữa, vậy thì cái việc chúng ta chốt lời là một cái việc chúng ta nên làm và chúng ta nên sử dụng đó. Ví dụ như đầu chúng ta cứ cố chấp là chúng ta cứ take profit ở đây mà chúng ta không take profit ở đây, hoặc nếu tệ nhất là đến đây mà các bạn không gồng và các bạn không nâng stop loss về entry các bạn, thì đây là một cái sai lầm rất là lớn. Và mình hy vọng là các bạn sẽ không bị vướng cái lỗi này. Nên thứ nhất là có lãi thì nên vui lòng take profit hoặc vui lòng nâng stop loss về entry các bạn. Rồi sau đó các bạn để gồng đến đâu thì gồng, chứ đừng đánh một cách gồng nó mù quáng, là cứ để đó và đợi khi nào chạm take profit, nó sẽ làm cái khả năng thua lỗ của các bạn tăng lên rất là nhiều, đúng không ạ? Vậy thì trên đây là hai cái lệnh mình cảm thấy rất là ưng ý, là đem lại mức lợi nhuận cho mình tương đối là lớn ở trong tuần vừa rồi. Và mình đã phân tích cho mọi người để mọi người hiểu được là tại sao cách đánh của mình rất là đơn giản, dùng ít chỉ bám nó vẫn hiệu quả đến thế. Nó vẫn giúp cho mình có kèo đẹp, vẫn giúp cho mình có những entry tốt, vẫn giúp cho mình có khả năng có thể nhồi lệnh được. Thì tất cả những câu hỏi này đã được trả lời ở trong cái video của mình hôm nay. Và rất hy vọng là những cái giải đáp này của mình sẽ giúp cho bạn hiểu hơn về tình hình thị trường, và sẽ giúp cho mọi người nắm được rõ hơn về tâm lý giao dịch của một trader chuyên nghiệp. Và một lần nữa, cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình hôm nay, và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.